Hello, hi, xin chào, mình là Hana đây. Lần này lại tiếp tục lên video review về một album mà mình siêu thích, 2X của Taeyeon. Nếu như các bạn biết mình qua hai video review Folklore và Evermore của Taylor Swift thì chắc hẳn là các bạn đã quen với phong cách review của mình. Mình không có kiến thức chuyên môn về âm nhạc nên tất cả những thông tin được đưa ra trong video đều là do mình tìm hiểu và dựa trên cảm nhận cá nhân của một người nghe. Hơn nữa, đối với một album tiếng Hàn như thế này thì mình cũng không thể phân tích quá kỹ về lời bài hát được, do mình nửa chữ tiếng Hàn cũng không biết. Vậy nên, khi viết review, chủ yếu là mình sẽ tham khảo Insub và Vietsub, rồi thông qua âm nhạc để đánh giá. Mình rất mong các bạn sẽ đón nhận nó một cách cởi mở và góp ý thêm cho mình nếu có gì thiếu sót nhé. Nếu bạn là một người xem mới trên kênh của mình thì hi, xin chào. Rất vui vì bạn đã click vào xem video này và hy vọng rằng sau khi xem xong thì bạn vẫn sẽ tiếp tục ở đây để ủng hộ mình. Mình có để link những video review khác ở phía góc trên bên phải màn hình và dưới phần mô tả. Nếu bạn quan tâm thì ghé qua xem thử nha. Cảm ơn bạn rất nhiều. Và không để các bạn đợi lâu nữa, hãy cùng mình đọc xem bức thư gửi người yêu cũ của cô nàng Taeyeon có nội dung như thế nào nhé. Let's go! "2X" là mini album thứ 5 của Taeyeon, được phát hành vào ngày 27 tháng 11 năm 2023, đánh dấu sự trở lại của cô nàng sau full album I Envy You và tour lưu diễn The Art of Love thành công rực rỡ. Không hổ danh là cái tên luôn được lắng nghe và tin tưởng, ngay khi vừa mới ra mắt, 2X đã nhanh chóng công phá các bảng xếp hạng và trở thành chủ đề hot trên các trang mạng xã hội. Chỉ với 6 ca khúc, chủ yếu thuộc dòng nhạc trữ tình R&B và pop ballad, Taeyeon đã mang đến những cung bậc cảm xúc đa dạng, giống như đang tái hiện lại diễn biến tâm lý của một người sau khi chia tay. Có mạnh mẽ, có giận dữ, có tổn thương rồi cả buông bỏ. Xuyên suốt cả album, người nghe sẽ được dẫn dắt vào câu chuyện một cách tài tình thông qua giọng hát nội lực đầy truyền cảm của Taeyeon. Vậy cảm xúc ấy như thế nào? Các bạn hãy cùng mình phân tích vào từng bài cụ thể nhé! 2X. Ca khúc chủ đề 2X là một bản R&B có giai điệu bắt tai, tiết tấu nhanh và nhịp nhàng, tạo nên một bầu không khí vui vẻ, dường như đối lập hẳn với sắc thái cảm xúc buồn bã mà chúng ta thường hay nghĩ đến khi nói về những cuộc chia tay. Chất giọng ngọt ngào, êm tai và cách xử lý mượt mà của Taeyeon cũng khiến cho bài hát này vốn đã hay lại càng thêm xuất sắc hơn. Nội dung bài hát nói về sự chấm dứt của một mối quan hệ toxic khi cô gái nhận ra chàng trai mình yêu là một kẻ ái kỷ và luôn kiểm soát cô quá mức. Mặc dù điều này đã phần nào được bộc lộ rõ ràng qua câu nói nửa đùa nửa thật của anh ta lúc hai người mới quen, khuyết điểm duy nhất của anh chính là không có khuyết điểm. Thế nhưng tình yêu mù quáng lại khiến cô thích thú với điều đó. Trong chuyện tình này, cô luôn là người bị động. Cô nghe lời anh ta, chờ đợi anh ta đến tìm cô, chờ đợi những cuộc điện thoại tin nhắn từ anh ta, nghe anh ta huyên thuyên mọi thứ về mình. Khi cuộc hội thoại của hai người chỉ xoay quanh chiếc áo anh ta mới mua mà chẳng có lấy một lời hỏi thăm cô. Cô chỉ có thể hàng ngày tâm sự với nhật ký. Cô bỏ đi cả thỏi son mình yêu thích vì anh ta nói không, nhưng anh ta lại bảo rằng cô là một đứa nhóc khó chiều, luôn làm loạn và suy nghĩ nhiều đến mệt mỏi. Lời anh ta nói lúc mới yêu, sao mà ngọt ngào thế? Giờ phút này cô mới nhận ra là anh ta chỉ đang muốn kiểm soát cô mà thôi. Ai sẽ ôm lấy thế giới của em nếu không phải là anh chứ? Nếu xem kỹ, các bạn sẽ để ý thấy khung cảnh trong MV bị đảo ngược toàn bộ, trái với thực tế. Điều này giống như ẩn dụ về việc cô gái đang sống trong ảo tưởng, nhưng thế giới ảo tưởng này lại không phải do cô tưởng tượng ra mà là do anh ta tạo dựng nên. Đoạn mở đầu MV có xuất hiện hình ảnh với nhiều dòng chữ khác nhau. Nar, khi em nhìn thấy anh lật ngược chiếc ghế, khung ảnh và những quyển sách cạnh tivi, thậm chí cả những lọ hoa trong bếp, em đã tự hỏi liệu rằng đây có thực sự là một thế giới hoàn mỹ không? Anh ta đặt cô vào trong thế giới ấy, đánh lừa cô rằng đây mới là thực tại hoàn hảo. Cô đã ngờ ngợ về nó nhưng lại bối rối không biết phải làm sao. Mọi thứ sáng rực rỡ và quá đẹp đẽ khiến cho cô không nhìn rõ nữa. Em không biết nữa, chuyện này thật khó hiểu, em cần phải tắt đèn đi đã. Trong MV còn xuất hiện liên tục những hình ảnh về chiếc gương, mảnh kính hay quả cầu thủy tinh. Đây đều là những vật cho chúng ta thấy hình ảnh phản chiếu ngược với thế giới bên ngoài và theo lẽ thường chúng là ảnh ảo. Nhưng trong một thế giới đã bị đảo lộn một cách cố ý này thì đó mới chính là sự thật. Cảnh Taeyeon nhìn xuyên qua quả cầu thủy tinh có lẽ chính là khoảnh khắc cô nhận ra tất cả. Quả cầu thủy tinh có chữ SID trên đó là thứ duy nhất giúp cô nhìn rõ mọi thứ theo đúng như cách mà chúng tồn tại, giúp cô nhìn rõ bản chất ích kỷ của người mà cô yêu thương. Cô đã sống trong ảo tưởng quá lâu, đã vì yêu mà tự đánh lừa cả bản thân, từ chối nhìn vào sự thật. Khi em nhận được quả cầu thủy tinh, em quyết định gọi nó là SID. Đó có phải cảm giác khi có một người chị em gái không nhỉ? Em càng ngày càng tin tưởng vào cô ấy. Phân đoạn 1 phút 16 giây với hình ảnh những mảnh kính vỡ, luồng sáng mạnh mẽ mở ra trước mặt Taeyeon tượng trưng cho ảo ảnh sụp đổ. Sự thay đổi hoàn toàn của cô từ một nàng thơ mong manh dịu dàng biến thành một cô gái sắc sảo lạnh lùng cũng là lúc cô hiểu rõ mọi chuyện.
Cô đã nhìn thấu thế giới hoàn hảo mà anh ta dựng lên. Đoạn bridge Say Bye với những bước đi mạnh mẽ đầy dứt khoát thể hiện rõ quyết tâm của cô nàng khi đến đối diện với anh ta để vén màn sự thật. Thế nhưng, với một phản diện đẳng cấp như vậy thì đâu có dễ dàng. Nhận ra sự thay đổi của cô, anh ta đã ngay lập tức diễn một vở khác bằng cách chiếu cho cô xem những hình ảnh yêu đương ngọt ngào giữa hai người để tiếp tục thao túng tâm lý của cô, khiến cho cô tin rằng anh ta vẫn luôn yêu cô. Nhưng lần này thì khác, cô đã tỉnh táo hơn, cô không để cho mình bị lợi dụng nữa. Vở kịch này đã đến lúc hạ màn rồi. Tôi phải chặn anh thôi, tắt đèn, chấm hết nhé người cũ. Có thể thấy khung cảnh trong MV khá bức bối, mọi việc chỉ diễn ra xung quanh căn phòng nhỏ. Có đúng 2 cảnh duy nhất xuất hiện không gian mở là đoạn có chiếc ô tô lật ngược trên xa lộ và đoạn kết của MV. Các bạn có từng nghe đến câu nói, một nửa sự thật thì không phải là sự thật chưa nhỉ? Anh chàng trong câu chuyện có tên là Nar, hòm thư trước cửa nhà hai người để tên Sid, quả cầu thủy tinh mà cô gái luôn nâng niu có chữ Sid trên đó. Đến đây thì các bạn đã liên kết được hết chưa? Đúng vậy đó, Narcissist, kẻ ái kỷ. Đây chính là mảnh giấy hoàn chỉnh được Taeyeon rút ra từ tên hòm thư của căn nhà, nơi mà người yêu cũ của cô đã nhốt cô ở trong thế giới ảo tưởng đó. Cô say đắm trong tình yêu với anh ta, nuông chiều theo mọi ý thích của anh ta, đến mức coi anh là cả thế giới của mình. Nhưng suy cho cùng, người mà anh ta thực sự yêu là chính bản thân anh ta mà thôi. 나의 일상은 그에게로 모든 것이 맞춰졌다. Hình ảnh Taeyeon cá tính xinh đẹp cuối MV, tự tay đốt cháy căn nhà mô hình đó, cũng chính là dấu chấm hết cho mối tình này. Anh đã đúng, em nghĩ thế giới đảo ngược này thật xinh đẹp, em tin điều đó. Nar, khi anh lao ra ngoài đầy giận dữ, em thậm chí còn không thể cản anh. Nhưng em sẽ không đuổi theo anh đâu. Giai điệu vui vẻ nhưng lời bài hát thì điềm tĩnh, thản nhiên đến lạnh lùng. Có lẽ cô gái trong câu chuyện đã quá thất vọng, đến mức lời chia tay cũng nói ra một cách dứt khoát đến vậy. Mình cũng có đọc được một theory rằng, thực chất cô gái là nạn nhân trong vụ tai nạn ô tô, và vì chiếc ô tô bị lật ngược, cho nên tất cả đều là hồi tưởng của cô gái dưới góc nhìn đó trước khi cô rời khỏi thế giới này. Các bạn thấy giả thuyết này có hợp lý không? Hay bạn còn có một giả thuyết nào khác nữa? Hãy comment bên dưới cho mình biết nhé! Nhìn chung, 2X là một bài hát quá bắt tai, với một MV có nhiều góc quay ẩn ý, khiến người ta phải tò mò xem đi xem lại. Kết hợp thêm giọng ca hay đỉnh nóc kịch trần của Taeyeon, thì ca khúc này cứ phải gọi là bay phấp phới trên các bảng xếp hạng. Melt Away. Đây là B-side đầu tiên của 2X và là ca khúc thứ 2 trong album. Melt Away cũng là một bài hát thuộc thể loại R&B với giai điệu vô cùng ấn tượng. Nếu như với 2X, anh chàng người yêu cũ là một kẻ thao túng, ái kỷ, gaslighting khiến cho cô gái bối rối, nghi ngờ đến mệt mỏi, thì lần này ở Melt Away, cô gái mới là người kiểm soát mối quan hệ. Lời bài hát thể hiện rõ sự tự tin, lôi cuốn đầy ngạo nghễ của cô gái khi đưa ra lời đề nghị Tell me what you're feeling. Hãy nói cho em biết anh cảm thấy như thế nào đi, còn lại thì cứ để em lo. Em sẽ khiến cho trái tim anh tan chảy một cách dễ dàng, easily. Hai hình ảnh Ice tảng băng và Suns mặt trời cho thấy rõ sự đối lập giữa hai người. Chàng trai thì lạnh lùng lãnh đạm, có vẻ như chẳng mấy hứng thú với chuyện yêu đương. Trong khi đó, cô gái lại vô cùng rực rỡ và ấm áp. Sự nồng nhiệt quyến rũ của cô đã dần khiến cho anh mở lòng đón nhận cô, dù cho ban đầu anh đã có ý định kháng cự lại nó. Ngay cả bản thân anh cũng không nhận ra trái tim mình đã tan chảy vì cô và rồi đắm chìm trong tình yêu đầy ngọt ngào ấy. Giai điệu cuốn hút với sự hòa âm của nhiều loại nhạc cụ độc đáo như kèn trumpet, bộ gõ và cả tiếng guitar riff gợi cảm, mang hơi hướng ra cổ điển và một chút âm hưởng Latin đã xuất sắc tạo nên bầu không khí nhanh chóng, dồn dập và nóng bỏng đến cuồng nhiệt của mối tình này. Đây là một bài hát khó và có thời gian thu âm dài nhất trong cả 6 bài của album. Chính Taeyeon cũng thừa nhận trong video hậu trường thu âm cho Melt Away rằng việc hát bè và thêm những đoạn ngẫu hứng cho nó khiến cô cảm tưởng như mệt muốn xỉu. Thế nhưng, nhờ có sự cầu toàn và nỗ lực của Taeyeon mà chúng ta đã được nghe một bản audio Melt Away hoàn hảo. Vocal runs và những đoạn ad-lib siêu mượt mà của Taeyeon cũng là một điểm nhấn, khiến cho ca khúc này trở thành một trong những bài B-side được yêu thích nhất trong cộng đồng fan của cô sau khi 2X được phát hành. Burn It Down, ca khúc thứ 3 trong album với cái tên đầy mạnh mẽ Burn It Down. Ngay từ những nốt nhạc đầu tiên vang lên khi nghe highlight clip, mình đã nghĩ đây chắc chắn sẽ là ca khúc mà mình yêu thích nhất trong toàn bộ album 2X, nếu như không có sự xuất hiện của All For Nothing sau đó. Về mặt âm nhạc, Burn It Down là một bản pop ballad với những phân đoạn guitar riff gây nghiện, giai điệu nhịp nhàng, tiết tấu đều đặn cùng những đoạn nhấn nhá đầy sức hút. Giọng ca mạnh mẽ nhưng cảm xúc như chất chứa tâm sự của Taeyeon đã truyền tải một cách hoàn hảo nội dung của bài hát này. Burn It Down mang đến những cảm xúc tức giận, tổn thương, vỡ vụn trong tình yêu khi mọi thứ bị chính người mình yêu thương phá hủy.
Một người hết lòng, tin vào tình yêu một cách mù quáng. Một người lừa dối, xem nhẹ tất cả, rồi cứ hết lần này đến lần khác mang đến tổn thương cho người kia. Cuộc tình này vốn đã sai ngay từ khi bắt đầu rồi, vậy mà phải đến khi thất vọng đến tột cùng mới sẵn sàng buông tay để tình yêu ấy hóa thành tro tàn. Nếu như trong 2X, hai người skip the small talk, đốt cháy giai đoạn để đến bên nhau dưới danh nghĩa tình yêu, thì đến đây, chính tình yêu giả dối với tình cảm đến từ một phía ấy lại là mồi lửa thiêu rụi tất cả. Ca khúc này làm mình nhớ tới một bài hát khác của Taeyeon trong album My Voice có tên là Fire, một trong những bản B-side tuyệt đỉnh của Taeyeon với hình ảnh ẩn dụ ngọn lửa, vừa tượng trưng cho tình yêu bùng cháy mãnh liệt, vừa ẩn ý về một chuyện tình chóng nở chóng lụi tàn khi đối phương là người giả dối phản bội. Nếu chưa từng biết đến nó thì các bạn hãy nghe thử xem chúng có giống nhau không nhé. Nightmare, nhẹ nhàng và êm ái tựa như một cơn gió đầu thu, nhưng ca khúc thứ tư của album này lại có một cái tên chẳng dịu dàng chút nào, Nightmare, ác mộng. Nightmare là một bài hát thuộc thể loại pop ballad với phần đệm guitar nổi bật. Khác hẳn với giai điệu khá chilling thoải mái, lời bài hát lại có phần lạnh lùng, dửng dưng và đầy dứt khoát. Ca khúc là lời bộc bạch những cảm xúc tức giận kìm nén bấy lâu nay, tự trách cứ bản thân đã quá yếu đuối khi cứ hết lần này đến lần khác bao dung, tha thứ cho một người đã không còn tình cảm, không còn phù hợp với mình nữa. Anh ta khóc lóc, luôn dùng những lý do giả dối quen thuộc đến nhàm chán để bao biện cho những sai lầm của mình, níu kéo sự thương hại của cô. Nhưng cũng chính anh ta là người đổ lỗi cho cô sau tất cả mọi chuyện. Anh ta luôn cho rằng chỉ cần tỏ ra hối lỗi, đóng vai kẻ bị tổn thương thì cô sẽ bỏ qua tất cả, mọi thứ sẽ tốt đẹp trở lại. Nhưng khi cán cân tình cảm giữa cho và nhận đã lệch hẳn về một bên thì mối quan hệ này khó lòng nào tiếp tục được nữa. Cô gái trong câu chuyện đã nhìn ra được điều này sau khi chịu đựng những tổn thương liên tiếp, để rồi dứt khoát buông bỏ tình yêu ấy. Một thông tin khá thú vị là khi Taeyeon thu âm cho Nightmare thì ca khúc này vẫn chưa quyết định được tên chính thức. Taeyeon cũng chia sẻ là cô rất thích nó, đặc biệt là sự đối lập giữa giai điệu và lời bài hát. Câu hát ấn tượng nhất trong bài đối với Taeyeon chính là câu cuối của đoạn điệp khúc Love is just a dream where you get hurt. Tình yêu chỉ là một ảo mộng mang lại những tổn thương. Nếu một giấc mơ khiến cho bạn sợ hãi và đau đớn thì đó chắc hẳn là một cơn ác mộng tồi tệ. Và có lẽ đó là cái cách mà tên bài hát này được ra đời, Nightmare. All for Nothing. Nếu như từ đầu đến giờ các bạn vẫn chờ đợi một bài hát mang cảm xúc đúng nghĩa của một trái tim tan vỡ, thì ca khúc này là dành cho bạn, All for Nothing. Đây là ca khúc thứ 5 trong album và được chính Taeyeon tham gia viết lời. Thuộc thể loại pop ballad với giai điệu piano trầm buồn, được truyền tải qua giọng hát mạnh mẽ nhưng sâu lắng của Taeyeon, All for Nothing đã thành công khắc họa lại những cảm xúc yếu đuối nhất, mong manh dễ vỡ và tổn thương đến tột cùng của một người trong tình yêu khi trao đi tất cả để rồi chẳng nhận lại được gì. Một người đã chịu đựng quá nhiều tổn thương trong quá khứ, đến khi gặp được một người sẵn sàng đưa đôi tay ra cho mình nắm lấy, sẵn sàng ôm lấy những nỗi đau ấy. Những tưởng đây sẽ là bến đỗ bình yên và hạnh phúc, nhưng kết cục lại là vụn vỡ và đau thương. Trao đi tình yêu, sự tin tưởng, gạt đi cả lòng tự trọng tự tôn của bản thân để đến bên người, níu giữ lấy tia hy vọng nhỏ nhoi từ hơi ấm nơi người, vậy mà một lần nữa trái tim lại vỡ tan thành nghìn mảnh. Phải chăng người khiến chúng ta đau lòng nhất cũng chính là người hiểu rõ nhất những tổn thương mà ta phải chịu đựng? Giọt nước mắt lặng lẽ rơi cũng chính là lúc tình yêu em dành cho người đã khô cạn. Vậy thì kết thúc tại đây thôi. Buồn quá trời. All for Nothing là ca khúc yêu thích nhất của mình cho album 2X, và Taeyeon khi được hỏi, cô cũng lựa chọn ca khúc này. Trong buổi phát sóng trực tiếp Countdown 2X, Taeyeon từng chia sẻ là lúc đọc lại lời bài hát này sau khi nó được hoàn thiện đã khiến cho cô ấy xúc động đến bật khóc, nên mình cũng hiểu tại sao nó lại chạm đến trái tim người nghe đến thế. Ngoài giọng hát sở trường với những bản ballad đã làm nên tên tuổi của Taeyeon ngay từ khi mới ra mắt, thì khả năng sáng tác hay viết lời của Taeyeon thông qua một số ca khúc trước đó, hay như trong All for Nothing cũng cho thấy cô có tiềm năng lớn. Tuy nhiên, Taeyeon lại rất hiếm khi làm điều này. Lý do đã từng được Taeyeon chia sẻ rằng cô luôn thận trọng trong việc chia sẻ những suy nghĩ hay cảm xúc của mình ra ngoài, và cô không muốn mọi người suy diễn quá nhiều, gây hiểu lầm từ những ca từ mà cô sáng tác. Đôi khi, chúng chỉ là những câu chuyện tưởng tượng hay cảm xúc nhất thời, nhưng mọi người có thể cho rằng đó là từ trải nghiệm thực tế. Chính điều ấy đã khiến Taeyeon khá do dự khi cầm bút sáng tác. Mặc dù vậy, nhưng đối với một fan như mình hay những người yêu thích âm nhạc của Taeyeon, chắc hẳn sẽ mong có cơ hội được nghe thêm nhiều ca khúc do chính Taeyeon chắp bút như thế này nữa, miễn là cô ấy cảm thấy thoải mái với điều đó. Fabulous, ca khúc cuối cùng trong album 2X, cũng là ca khúc duy nhất có toàn bộ phần lời viết bằng tiếng Anh, chính là Fabulous. Đây là một bài hát thuộc thể loại R&B với bầu không khí jazz quyến rũ, được tạo nên từ hòa âm của các loại nhạc cụ có dây và kèn trumpet.
Lời bài hát đơn giản nhưng thể hiện rõ sự tự tin, cá tính đầy kiêu hãnh của nhân vật chính. Hi, my name is Fabulous. Tuyệt vời như cái tên, cô nàng trong bài hát tỏa sáng rực rỡ như mặt trời, nổi tiếng như một siêu sao, đẳng cấp thượng hạng tựa như món trứng cá tầm muối đắt đỏ. Ai cũng muốn được nàng để mắt đến, muốn được làm fan của nàng. Họ tò mò và ghen tị rằng sao nàng có thể tuyệt vời đến thế. Giọng hát ngọt ngào của Taeyeon dường như đang mê hoặc tất cả mọi người, chẳng ai có thể cưỡng lại sự hấp dẫn của nàng. I'm your sunshine, I'm your star, babe without me won't get far. Đoạn bridge này khiến chúng ta liên tưởng ngay đến cô nàng trong Melt Away, rực rỡ và nóng bỏng như mặt trời. Sự tự tin quyến rũ của cô đã lôi cuốn anh chàng lạnh lùng, khiến cho anh dần tan chảy vì cô. Và với sức hút ấy thì anh chàng sẽ chẳng rời xa cô được đâu. Fabulous không khác nào một bản hit US UK của những cô nàng sassy girl với ca từ đầy mạnh mẽ. Dường như cô nàng đã tìm lại được chính mình sau khi chia tay mối tình đầy tổn thương. Cô trở nên xinh đẹp hơn, quyến rũ hơn, thành công hơn, tự tin hơn với phiên bản tuyệt vời nhất của mình. Đây là một lời đáp trả không thể slay hơn dành cho người yêu cũ, phải không nào? Wow, quả là một chuyện tình đa dạng những cung bậc cảm xúc giữa anh chàng Narcissus và cô nàng Fabulous. Các bạn có đâu đó thấy hình ảnh của chính mình trong câu chuyện này hay không? Mặc dù chỉ là mini album, nhưng 2X là một sản phẩm cực kỳ chỉn chu, được hoàn thiện một cách chặt chẽ, cả về mặt nội dung lẫn khía cạnh âm nhạc. Với album này, Taeyeon đã đóng vai trò người kể chuyện một cách xuất sắc, dẫn dắt người nghe đi qua từng sắc thái tâm trạng khác nhau. Cô cũng tham gia viết lời, đề xuất concept và định hướng album theo phong cách đơn giản, quen thuộc và thoải mái, dễ tiếp cận với mọi người hơn. Diễn xuất của Taeyeon trong MV, Mood Sampler hay những đoạn highlight clip cũng vô cùng đáng khen ngợi, đặc biệt là khả năng diễn tả cảm xúc thông qua ánh mắt của cô. Một người thực sự tài giỏi ở lĩnh vực nào đó là người có khả năng khiến cho mọi thứ họ làm trông có vẻ như không cần nỗ lực quá nhiều, effortlessly, và đó chính là điều mà Taeyeon đã làm được. Ngay cả những ca khúc khó hát như Melt Away cũng không thể làm khó được cô nàng, bảo chứng cho cái tên, tin tưởng và lắng nghe Taeyeon. Bởi vậy, không có gì ngạc nhiên khi 2X vẫn trụ vững trên các bảng xếp hạng âm nhạc sau khi ra mắt một thời gian dài và còn đem lại cho Taeyeon 4 chiếc cúp trên các show âm nhạc dù không quảng bá. Tổng kết lại thì, dù có phải là fan của Taeyeon hay không, các bạn cũng sẽ phải công nhận rằng đây là một album xuất sắc và rất được lòng công chúng, xứng đáng 10 trên 10. Còn bây giờ thì hãy bật playlist 2X với âm lượng vừa phải và lắng nghe mình đọc nội dung bức thư Taeyeon gửi cho người yêu cũ nhé. Gửi X, chúng ta chia tay đi. Vì sao á? Vì anh là kẻ chỉ biết đến bản thân mình. Chúng ta đã từng yêu nhau rất cuồng nhiệt và ngọt ngào cơ mà. Vậy mà anh đã tự tay thiêu rụi tất cả mọi thứ. Dù cho tôi có yêu anh nhiều như thế nào thì anh cũng không có quyền được tổn thương tôi nữa. Rõ ràng là chúng ta không hợp nhau. Anh cư xử như một đứa trẻ con thiếu bản lĩnh. Tôi đã cho anh cơ hội nhưng anh chỉ làm tôi thất vọng thêm. Anh mới là người phải nói lời xin lỗi đấy chứ không phải tôi đâu. Thôi bỏ đi, chán chường hay giận dữ cũng chẳng ích gì. Suy cho cùng, tình yêu cũng chỉ là một cơn ác mộng luôn đem lại những tổn thương mà thôi. Anh là người nắm lấy tay tôi khi tôi vụn vỡ nhất, xoa dịu trái tim tôi, rồi cũng chính anh một lần nữa khiến tôi đau đớn đến nước mắt cũng chẳng thể rơi. Tôi yêu anh, tin anh, trao cho anh tất cả để rồi chẳng nhận lại được gì. Nhưng lần này thì kết thúc thật rồi. Tôi vẫn sẽ là tôi, xinh đẹp và kiêu kỳ khiến cho bao người ngưỡng mộ. Còn anh, từ nay về sau sẽ chỉ là người cũ đã từng thương. Chấm hết. Các bạn nghĩ sao về bức thư này? Có thỏa mãn hết tất cả những cảm xúc của bạn hay không? Bạn thích ca khúc nào nhất? Hãy comment chia sẻ ý kiến của bạn cho mình biết nhé! Nếu các bạn thích video này thì đừng quên like và share giúp cho kênh của mình phát triển hơn. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Bye bye!